Pháp âm Đạo Phật Khất Sĩ. Lời thầy như nắng ban mai, cho con thức giấc mộng dài trần gian. Lời thầy như gió trên ngàn, cho con bay giữa vô vàn khổ đau. Thầy đi trước con bước sau, vàng thiêng chánh pháp nguyện màu sắc son. Thầy đi trước con bước sau, vàng thiêng chánh pháp sắc son một màu. Bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật, đệ tử con thành tâm đốt nén tâm hương thỉnh lạy chư Phật phát tâm mười phương ba đời chứng minh. Kính lạy Đức Tổ sư Minh Đăng Quang chứng minh. Kính lạy nhất linh chư có đức thầy, chư có trưởng lão, chư tôn hòa thượng, chư ni trưởng, chư thượng tọa đại đức tinh ni chân giáo hội Liên Phò chứng minh. Nam mô Bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch chư tôn hòa thượng, thượng tọa đại đức tăng trong ban giáo thọ giáo đoàn Ba La. Kính bạch chư tôn đại đức ban giáo thọ hiện diện trong ngày có tu bồi dưỡng đạo hạnh ngày thứ ba hôm nay. Kính bạch chư sư theo sự sắp xếp của giáo hội giáo đoàn của ban lãnh đạo tổ chức ban giáo thọ sắp xếp con trò được tiếp chuyện cùng chư ni sa di và tập sự. Còn riêng phần chư tăng thì xin kính bởi vì giáo đoàn ba của mình có tăng có ni, cho nên với sự sắp xếp của giáo đoàn thành thử con trò được ngồi nói chuyện đây. Nếu có điều gì sơ sót mong chư tăng quan hỷ cho con, và chư tăng chỉ ngồi để chứng minh để cho nó dễ dàng nói chuyện hơn. Chủ yếu hôm nay con xin nói về phần đến với tất cả chư ni cũng như tập sự của giáo đoàn ba mình. Nam mô A Di Đà Phật. Kính lạy hòa thượng đệ tử trưởng giáo đoàn ba đã khai mở viết đường dẫn lối về các cái khóa sống tu học của ni chúng giáo đoàn ba, và bồi dưỡng tăng ni tập sự sa di, cũng như còn mở các khóa tu tâm tĩnh lặng cho nam đạo Phật tử từ khi ngày còn sanh tiền. Hôm nay với cái sự tích cực, với cái đạo lý, với cái tương lai cho giáo hội, với tương lai cho đoàn hội tống, để thắp ngọn đuốc cho toàn thể
các cái vị sơ cơ tiếp nối để đi đến con đường giải thoát. Do vậy cho nên giáo đoàn đã mở ra các khóa tu. Hôm nay mở khóa tu bồi dưỡng sanh tăng cũng như sanh ly tại tỉnh sáng ở trên. Hôm nay ngày thứ hai, Nam Mô A Di Đà Phật. Và trước hết con xin phép được thưa là kỳ này với cái sự sinh trụ nghiệp, cái sự thành trụ đời không, cái sự sinh ra bệnh chết cái chân lý thì sát thân tứ đại của con nó đã có cái phần dần, cho nên đáng ra tham dự những cái khóa tu thì con sinh hoạt điều định. Đó là cái lòng, cái tâm thèm muốn, cái sự thanh tịnh, cái sự đạo lý thâm thúy, cái con đường giải thoát, cái chân lý của Đức Phật để lại, mà tất cả đều phải tiến theo con đường đó. Nhưng với cái bệnh duyên cho nên nhiều khi không phải ai rồi cũng biết trước những cái mà nó không có tiến bộ. Nhưng mà nếu mà có một cái thành phần như vậy không có năng độ, không có tinh tấn thì nó cũng làm cho cái tâm tu của nói những cái hàng sơ cơ của quý vị nó giảm đi sự tinh tấn. Thì con rồi cũng xin sám hối cái điều đó và mong rằng trong đào tràng, trong cái khóa tu của mình tất cả đều phải phấn đấu tinh tấn để khắc phục những sự giải đạn của mình, để tham dự cái khóa tu bồi dưỡng đạo hạnh cho kết quả sau. Đó là sự đóng góp, sự con trò tha thiết. Xin quý vị một điều như vậy. Đến thưa quý chị đi, hôm nay giáo đoàn của mình mở cũng nhiều lần rồi. Bữa nay tiếp tục mở cái khóa bồi dưỡng đạo hành cho sinh viên. Sinh viên là lớp học trò thật sự trong mỗi lúc để tiến lên cái lớp xuất gia lần này. Cho nên lớp sinh viên là cái lớp nung đúc trí tâm để bước lên các lớp trên hơn nữa. Bởi vì sao mà nung đúc? Bởi vì mình đã là nhiều năm chung lộn trăn trọc, cho nên những cái thói đời nó càng quen, cuộc đời càng quen tinh thần nhiều năm chung lộn trăn trọc. Cái ý mình còn giữ chân phần được đâu. Dẫu cho cái ý mình có muốn đi nổ tu tập vượt lên đến mức tối đa, nhưng vì ảnh hưởng hoàn cảnh ở bên ngoài nó cũng làm cho cái tâm ý của mình lui sụp cái đường tu tập. Do vậy giáo chưa đang đi thấy một này, cho nên mới mở ra các khóa tu để bồi dưỡng cái đạo hành, để nung đúc cái trí tâm cho hàng xuất gia để bước lên giải thoát và giàu hàng thánh tinh với bình định. Đức Tổ liên quan về nhiều ác đến cái chuyện nhiều cái chuyện muốn tu cư sĩ và nhiều cái tu cư sĩ mới là xuất gia. Nhiều cái xuất gia phải nghiên nổ khép phục tâm ý thành của mình
mới tiến lên các cái bậc gương mẫu như các hàng tôn túc, và tiến lên để thành Bồ Tát đạo để lợi ích chúng sanh, và tiến lên hơn nữa để viên tròn quả Phật. Đó là cái đường lối của mình đi. Người xây tập sự cái bước đầu tiên đó thì trước nhất giáo đoàn đã để ra cho mỗi người mỗi cái quyển lục nghi công sĩ, trong đó có môn ngôi nghi. Môn ngôi nghi là hình thức treo dồi lúc tập trò tập sự sanh nghi để bước lên lớp xuất gia thành đệ, để muốn đến tâm duyên để rồi treo ý mã. Sau mà có ra đời sống chung cũng không có làm khổ rắc rối cho đời. Vì cái gì? Cái chấp á của mình si mê sanh tử luân hồi là do cái vô minh. Vô minh không thấy được cái thân này. Cái thân này là do đất nước lửa gió hợp lại mà thành. Cho nên mình còn tham trong cái thân, cho nên cái bản ngã nó đầy ắp, cái gì cũng muốn phải làm cho mình là hay, mình là tốt, mình là đúng, mình là phải. Cho nên tất cả mọi người xung quanh mình không đồng ý với ai hết. Thành thử nó không có cái sự hòa hợp ở trong chúng. Tên là hòa hợp, tên mà sống ở trong chùa gây hấn bao nhiêu, đó là không phải tên, là tạch tên. Cho nên người xuất gia vô tu á, nếu có tập cơ bản ngoài đời tập lấy được cái tình tốt nghiệp 12 là tốt, hoặc là lên các lớp trên nữa là tốt, tiến sĩ nói chung là tốt. Nhưng mà giả như mình luôn hồi nhiều kiếp từ những cái nhân duyên của mỗi người, không có ai đầy đủ cái phước báo. Nhờ cái đức của cha mẹ cung đúc, nhờ cái tài vật, nhờ cái hoàn cảnh mà uống miếng gì dỗ cho mình nó tốt, nó đạt được cái kết quả luôn thì cũng ít lắm. Cho nên phần nhiều thí dụ như con trò chẳng hạn, mình phải biết cái đường lối của mình đi là cái đường khác, phải thấp mình, và khi mà vô tu không có bền đất, không có trí thức, không có thành phần trí thức là cao độ đó, thì ít ra mình biết cái khuyết kia. Cho nên mình quay trở lại là mình sống làm sao cho cái tinh thần hòa hợp, sống có tinh thần hòa hợp, sống hiền, sống quên mình. Bởi vì quên mình là mọi phước là sự bố thí. Mình không có bố thí cái tiền tài vật chất thì nó tùy theo cái cấp độ. Mà nhiều kiếp bác bố thí thì mới được nhiều sang quen được mua thuốc. Nhưng mà mình đã là kém cái phần đó thì ít ra mình phải quay lại là mình phải thấp mình theo tổ gì, phải coi mình như đất, coi mình như nước mà. Đất nước lửa đó, đất đó người ta cốt phải dùng chỗ kia cũng được, phải dùng chỗ nào cũng được. Nước đó thì ta rửa bất cứ chỗ nào như vậy mà cũng rửa được. Đó thì nó rất là mát mẻ, sống rất mát mẻ ở trong chùa trong chiều của mình. Rồi quan thiện tất cả cái mà cái trách nhiệm, cái bổn phận bước đầu, bổn phận làm trò cả thân tâm ý dân cho người đời, mặt người muốn đến chuyện xây để mình dừng hẻm riêng bay ý sẻ. Bởi vì cái tâm cái ý của mình là nó chưa có thuần thiện, nó chưa có tu, chưa có điều phục được. Cho nên vô đây là nhờ cái giáo pháp, nhờ các chư tôn đức, nhờ cái thần hóa giết mình trong khuôn khổ, cũng nhờ cái sự ủng hộ của đàn ca thiên chủ. Cho nên đây là cái môi trường đào tạo để tiến lên các lớp trên, để cho mình phải là quên đi cái bản ngã,
chưa có cái đẳng cấp, chưa cái danh tiếng, chưa có cái gì mà một vĩ đại mà to ác đó, thì ít ra mình cũng phải có cái điều gì, cái điều gì là cái thiên chốt, cái quân mình không quên mình có cái bản ngã, mình có cái ta, cái tôi, cho nên là đồng nữa cái ta, cái tôi ở xung quanh. Và mình phải hoàn thiện những cái tỉ mỉ, những cái anh, cái mạnh, cái nói, cái làm, cái sự sinh hoạt, cái sự hồng thầy, cái sự hiếu nghĩa, cái biệt sự biết cái tứ trần âm, sự biết đâu đó rộng rãi chu toàn rồi, thì mình tự lập rồi mình phải nghĩ đến cái phần lợi tha. Thì mình vô trong chùa, trong giáo hội rồi, mình chỉ còn một điều, bây giờ mình thanh thản rồi, đâu có còn lo nhà nữa, anh em cha mẹ con cháu, gia tài sự gì ở thế gian nữa. Cho nên mình vô trong cái đại giáo hội này là cái tư đường của mình cái tư đường của quá mình nhiều biết đó, cho nên mình phải tập trung, phải đầu tư hết, phải hoàn thiện để mỗi một kiếp như vậy đó mình có cái công đức phước báo mình dồn lại, rồi mình tự lợi rồi mới lợi tha được. Đức Phật cũng phải nhiều kiếp, phải là tích tạo một cái công đức phước báo, và cuối cùng là phải làm lợi ích cho chúng sinh, và cuối cùng phải xả thí ngoại đài và nội đài. Còn bây giờ mình đã một chút mình không thì xả được, ai mà nói hơn mình chút là mình không nhận được. Rồi còn nữa, những cái đó mà mình không thị xả, mình không sám hối, không lạy Phật, để cho nó tiêu những cái cạnh vã, cái phiền não là cái độc tố, nó chỉ nó tiêu để mình thì nó sẽ tương lai nó quên lại, nó phá hoại đi cái đạo hạnh của mình. Cho nên dù không khi đã bước vô trong giáo hội rồi, mình phải quên mình là cái còn phước. Nếu mình nghĩa là thấy mình là hay, mình là được, mình là tốt, còn người kia là đúng là sai, là coi như mình thấy cái này sai này, cái kia sai này, cái nào sai này, cái này không vừa ý, cái kia không vừa ý. Nó dấn lên cái tâm. Cái tâm là bộ cảm, cái tâm là chính trí. Mình không có nói được tu cái miệng, tu cái thân, tu cái tâm, nhưng mà cái miệng mình không có tu được thì cũng không có làm gì. Cái tâm là bất bình, bức xúc rồi thì cái miệng lại gan góc, khó nghe. Cái đó là nó phá đi, nó phá đi cái pháp âm, nó phá đi cái uy tín của mình là người xuất gia cầu đạo, không có cái chất lượng là từ bi sáng. Riết đọc Hoàng và mò gạt thà hơn đọc đốt cách, nhờ lực niệm Quan Âm, nghe tiếng liền ấm nắp. Quan Âm là cái tánh từ bi, cái đức từ bi. Đức từ bi phải là nhỏ nhặt từ trong lúc ở gia đình. Ví dụ người con gái trong gia đình mình là người chị đảm đang công tác ở trong nhà, thì đối với cha mẹ mình phải có cái sự hiếu thảo hầu hạ. Công tác trong gia đình thì mình có cái trách nhiệm hướng dẫn cho các thành viên trong gia đình, và tự thân mình phải hiền hòa, phải hiếu nghĩa. Thì khi vô trong chùa cũng vậy, cái chùa là đem cái sự nghiệp tốt ở ngoài đời luôn. Còn bây giờ nếu mình là ở gia đình không thuộc vào cái hàng môn đen hộ đối sống ổn,
thì vô chùa nhất định là một ngày, không có nề nếp. Cha với cha con anh đàn em không ra đi sống gàng bước, thì là cái đạo Việt mình lâu tới đích đó. Từ cái hàng địa ngục, sống trong địa ngục á cũng phải tròn bổn phận, qua ngạ quỷ của trời đến lầu súc sanh. Đức Phật cũng làm Bồ Tát Hạnh, cũng tiêu biểu, cũng phải là cái đàn anh của trong cái tốt của mình, cho đến tiến hơn. Khi mà duyên còn quả Phật á, thì phải có cái đức thí sản, phải thấy rõ nên cũng là không. Chứ bây giờ cái thân của mình là còn tham giận si mê, còn kiêu cái lần đạt, còn ngã chấp, còn ngã ái, còn tham cái thân của mình. Cho nên là muốn cái nào của mình là nhất thôi, còn không có biết, không có thông cảm được. Cho nên luôn luôn dồn ngó lỗ người ta mà không có hòa hợp được. Thành thử cái đạo tâm của mình, cái tâm bồ đề của mình nó manh muốn, nó dù gì nó không có nghiêng đoạn được, nó không có thành tựu được cái hạt giống bồ đề trở nên Phật, để từ lời tha viên mãn. Thì trong cái quá trình mà tiến hóa của mình này, để được tiến lên các cấp trên thì như thế nào? Đầu tiên mình đến chùa, đến mình sáng Bùi Đi, cái thầy đầu tiên đó Bùi Đi hướng dẫn cho mình họ nên dân cấm, giữ gìn nên dân cấm. Bây giờ người xuất gia sẽ giữ 10 giới sẽ đi tập sự. Thì mỗi bước đi như vậy đều có cái nền tảng hay sức xếp tấm lòng đàng hoàng để mình tiến lên đến lúc nào mình giác ngộ thấy ra em cũng là không thì mình mới có hy sinh được. Còn mình thấy cái thân mình mà quan trọng, cái gì cũng bổ dưỡng cho mình, và ai mà xúc phạm đến cái vinh dự của mình là coi như không được đâu, bị tù giặc liền ạ. Thành thử là mình tu là không có cái nên vậy. Và tóm lại là mình tu phải lựa lệnh cái chất liệu nào là Phật. Phật là từ bi, là hỷ xả, Phật là hy sinh, là thường làm những cái hạnh Bồ Tát đạo để lợi ích cho chúng sanh. Phật không có cái ganh tị, không có cái nhỏ mọn. Cho nên các cái vị xưa cơ sinh thật sự là vô phải tụng kinh, phải đọc lại những cái sử liệu của Phật để nuôi lớn đi cái tánh Phật của mình, để nuôi lớn lên. Chứ nếu mà mình là giải đãi sơ ý tôn thờ thì không có làm sao giác ngộ được. Các cái vị Bồ Tát đã phát tâm Bồ Đề làm cái hạnh bố thí để cho chúng ta là người tu hành. Những người cư sĩ cũng vậy, xiên về cái thân để làm lợi ích cái thân của tất cả mọi người. Trước sau nó cũng sẽ trở về đất nước lửa gió. Cái thân là nó ở trong từ địa ngục quỷ xuất sanh Atula, và nó có cái 32 tên đường. Cho nên bây giờ mình phải đổi cái thân để lấy cái thân bất diệt bằng cách mình khắc phục cái tâm ý của mình, nhìn cái miệng, nhìn cái tâm, nhìn cái ý và hy sinh phục vụ cho tất cả. Đó là cái đạo nghiệp của mình để nuôi lớn và mạnh cái cây bồ đề của mình, cái hạt giống của mình bồ đề lớn mạnh, mình bắt giữ đời và tiến hóa lên như vị Bồ Tát, vị vua đây là 99 lần bố thí như vậy đó.
chưa có âm nhạc, mà một chút mà cũng không có gì được. Thua bạn trái đến rối suốt đời. Nam mô A Di Đà Phật. Hệ thống pháp âm Đạo Phật Khất Sĩ, Tịnh xá Trung tâm, 21 Nguyễn Trung Trực, phường 5, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh. Website đạo phật khất sĩ.vn, pháp âm.đạo phật khất sĩ.vn, Facebook www.facebook.com/Việt Nam Đạo Phật Khất Sĩ, www